Hôm nay, anh khách mang đến nguồn dây Coxi 2000W nhờ kiểm tra và sửa chữa. Sau khi đội kỹ thuật xem xét kỹ lưỡng, phát hiện bộ kết hợp của máy đã hư hỏng nặng, không thể tiếp tục sử dụng. Đúng là không may cho anh khách, nhưng rất may máy được đưa đến kịp thời. Đội ngũ kỹ thuật lập tức bắt tay vào sửa chữa. Từng công đoạn, từ tháo rời linh kiện, vệ sinh cẩn thận, đến lắp đặt bộ kết hợp mới đều được thực hiện với độ chính xác cao. Sau khi hoàn thiện, tụi em test kỹ lưỡng, đảm bảo máy hoạt động mượt mà. Laser bắn đỉnh chóp, sẵn sàng cho những nhiệm vụ khó nhằn nhất. Sửa xong ráp lại, sẵn sàng bàn giao lại cho anh khách.